làm luôn tay không kịp. Này mai mốt em nghỉ nghề thơm xin anh chị xuống đây xin anh chị làm nghề bánh nhá. Được không chị? Ủa, có bánh dâu. Đâu rồi? Dạ rồi. Đúng rồi. Cho con 5 cái. Với màu chim. Rồi đợi cô xíu nha. Thì nó là nhân của cái bánh bao đó là gì? Dạ, nhân bao. Làm từ lúc 1 giờ mà giờ này tủ trống không luôn, không kịp bán luôn. Cái này mình có truyền nghề hay dạy nghề gì không chị? Có chị chỉ với mấy người rồi á. Dạ. Cái nghề này nó cực lắm. Cực lắm à? Dạ. Cực đứng gần chảo dầu. Dạ. Lấy bánh tiêu đây nè. Thức khuya dậy sớm mà chị? Không có thức khuya gì sớm, nhưng mà cái nghề này đứng gần chảo dầu ấy, chứ đứng ngoài nắng á. Nóng lắm. Rồi đúng là kiếm tiền thấy cực thôi, nhưng mà đứng gần cái chảo dầu nó nóng. Dạ. Yeah. Dầu á, bánh nóng nó mới chiên bánh nó mới ngon. Hồi nóng cả buổi đấy phải không chị? Dạ. Tôi nghĩ là 1 giờ trưa nắng dữ lắm đó. Dạ. Ra 1 giờ đến giờ là cứ chiên xiên suốt vậy đó. Canh ăn là canh gì? Chị làm quen này, thấy cái tay chị nó phát luôn ha. 20 mấy năm rồi. Bây giờ cháu ra được điều thì hả? Dạ. Đó. Giờ đây chị trả có một thôi. Đâu không? Nó làm gì?
chi. Rồi đợi cô xíu nha. Làm luôn tay mà không kịp. Này mai mốt em nghỉ nghề thơm xin anh chị xuống đây xin anh chị làm nghề bánh nhá. Được không chị? Có bánh dao. Đó rồi. Dạ rồi. Đúng rồi. Tại ngành thơm của em nghe nói cái đường Quý Miếng sắp giải tỏa rồi. Chưa biết đi đâu về đâu. Ô bông mới sướng nha. Dạ. Bánh thơm mới sướng. Một quẩy 11.000 đó. Quay lại. Đâu tới giờ đó. Dạ, bánh luôn, bánh luôn. Chị, Ủa mà chị thay chỉ khỏe này. nó còn tiền cái này vào 15.000 em. còn đi. Con vừa cán bò. Hai thứ luôn. Vậy cho bắt đầu. Cho thêm hai cái bánh tươi với hai cái bánh bông. Còn ba hay gì là bông quá rồi nóng lắm.
Dạ. Mưa còn đã đỡ cái tháng này đó. Cái gốc này Miết miết thành cơ luôn anh nhỉ. quen nó cái gì đó. Nhiệt độ dầu sôi mà. Chị ơi, bánh bao có chưa? Xíu nè. Mấy cái. 4 cái. Bán bao lâu mới em đang trễ đó. Tí à, tí có lìa. Xíu à. Ngồi căng dầu cũng là một nghệ thuật đấy bạn anh. Nó canh chứ không canh nó khác à. À vậy anh. Hạ lửa xuống. Bây giờ bắt đầu chiên hả? Thôi kêu tội rồi. Đâu phải chỉ đơn giản là ngồi chiên không đâu phải không? Canh này canh kia nữa. Thành ra được cái củ bánh này. Bạc tương như vậy. Nó đẹp. Cái gì nó đông khách cũng có nguyên nhân của nó và có lý do của nó cả. Bánh tim này bánh tim nhân màu xanh. Đây nhân hậu đầy đủ như thế. Bánh em. Chờ rồi. Em 2 cái bánh bao, 2 cái bánh tim. Đúng rồi đó. Ở đồ ăn rồi. Ở trước ăn lên nha. Mấy cái. Lấy 10 cái đi. Rồi 10 cái. Rồi đợi xíu đặt lên nha. Tốt, 10 cái 50. Rồi lấy bánh nè. Tiêu. Rồi 30 em. Rồi cho 23 con tim nè. Rồi, trên 10 cái đó. Cho 10 cái bánh tim. 6 cái đó. Gì anh? 2 tiêu 2 cải. 2 tiêu 23 27. Rồi có luôn. Còn thấy Hà Nấp đã quay video đúng. Chặt rồi. Ok. 25.000. Rồi lấy tao 10 cái. Mấy em coi 8 cái, mấy em 8 cái bao rồi. Cứ một cái bánh tiêu bỏ bánh cho bạn. Bánh bò ở tòi cho không có tò. Không nhấp vô hình không tốt.
Anh 2 tháng 7 8 số đường 100 thôi là 18. Của em là khác nữa hả? Cái chiều này các bạn hiểu không?